Xin chào mọi người, mình rất vui khi được quay trở lại đây sau một tuần làm việc đầy căng thẳng. Cũng như tiêu chí của những số trước, mình sẽ cập nhật và tổng hợp cho tất cả mọi người những thông tin nổi bật xoay quanh Autodesk để cho những ai đam mê công nghệ thì không thể bỏ lỡ bất kỳ một tin nóng hổi nào. Cùng mình bắt đầu OneCast News số phát sóng thứ 8 nhé! Mở đầu bản tin ngày hôm nay, OneCast Việt Nam sẽ thông báo đến quý khách hàng lộ trình thay đổi chính sách áp dụng giá đối với bản quyền thuê bao 3 năm như sau. Bắt đầu từ ngày 7 tháng 11, Autodesk sẽ giảm mức hỗ trợ cho bản quyền thuê bao 3 năm từ 10% xuống còn 5%. Sự thay đổi này sẽ ảnh hưởng đến các đối tượng như sau. Thứ nhất, khách hàng mua mới bản thuê bao 3 năm sau ngày 7 tháng 11. Thứ hai, khách hàng đang sở hữu bản quyền thuê bao 3 năm hiện tại, bao gồm cả những khách hàng tham gia trade-in offer như chuyển từ bản vĩnh viễn sang dạng thuê bao và chuyển sang dạng name user gia hạn sau ngày 7 tháng 11. Thứ ba, khách hàng có kế hoạch gia hạn 3 năm sau ngày 7 tháng 11. Một điều đáng chú ý là khi triển khai gói 3 năm sau ngày 7 tháng 11, khách hàng vẫn tiết kiệm chi phí đầu tư hơn so với việc triển khai gói hàng năm. Hãy liên hệ với OneCast Việt Nam để được tư vấn phương án đầu tư phù hợp nhé! Theo lộ trình của Autodesk, kể từ tháng 3 năm 2020, hãng đã có những kế hoạch nhằm từng bước ngừng cung cấp dạng bản quyền multi-user và dần hướng khách hàng sang dạng single user với hình thức kích hoạt theo name user, thay vì phải kích hoạt bằng số serial number như trước đó. Sắp tới đây, Autodesk sẽ cho ra mắt phần mềm CFD Ultimate 2021 với dạng bản quyền kích hoạt theo hình thức name user. Cụ thể của sự thay đổi này như sau. Ngày 7 tháng 10 năm 2021, người dùng có thể mua bản CFD 2021 ở dạng single user. Ngày 7 tháng 11, Autodesk chính thức ngừng cung cấp bản mới CFD Ultimate 2021 dạng multi-user. Và theo lộ trình như những phần mềm khác, thì ngày 7 tháng 8 năm 2022, khách hàng sẽ không còn gia hạn được các license dạng multi-user nữa. Một điểm đáng chú ý là CFD Ultimate và CFD Premium sẽ được hãng gộp lại thành một phần mềm duy nhất. Việc này giúp cho người dùng có thể sở hữu được bản quyền nhiều tính năng hơn, nhưng chi phí đầu tư sẽ không đổi. Đối với những khách hàng đang sở hữu CFD Ultimate trước thời điểm ngày 7 tháng 10 sẽ ra sao? Hãy liên hệ với OneCast Việt Nam để được tư vấn phương án tối ưu nhất cho kế hoạch của công ty bạn nhé! Trong tuần vừa rồi, OneCast Việt Nam đã tổ chức liên tiếp 2 buổi webinar trong mảng Design and Manufacturing với chủ đề. Thứ nhất, webinar giới thiệu Inventor Add-in Speed Tool. Thứ hai, webinar về ứng dụng Stop Model để tối ưu đường chạy dao trên Power Mill. Đặc biệt, trong buổi webinar giới thiệu về Add-in Speed Tool, những khách hàng tham dự đã nhận được quà tặng trải nghiệm miễn phí công cụ Add-in này và được chuyên gia của OneCast Việt Nam hướng dẫn thiết lập và áp dụng vào quy trình thiết kế. Buổi hội thảo diễn ra thành công tốt đẹp và nhận được các phản hồi tích cực từ phía người tham dự. Đây cũng chính là động lực để OneCast Việt Nam ngày càng trau dồi về chuyên môn và nỗ lực hơn để gửi tới quý khách hàng chuỗi thông tin bổ ích. Video record về 2 buổi webinar này, OneCast Việt Nam sẽ đính kèm link bên dưới phần mô tả để các bạn có thể xem lại nhé. Người dùng Autodesk nói chung và các kỹ sư làm việc trong lĩnh vực sản xuất chế tạo nói riêng đều đã quá quen thuộc với công nghệ Generative Design, và các câu chuyện thành công khi áp dụng công nghệ này cũng đã được OneCast đề cập tới ở trong các bản tin trước. Dựa trên những kinh nghiệm về Generative Design trong lĩnh vực sản xuất chế tạo, Autodesk đã nhân rộng sự thành công bằng cách áp dụng công nghệ này vào trong Autodesk Revit, tích hợp sẵn khi mua bộ AEC Collection. Trong suốt vòng đời của một dự án, các kiến trúc sư, kỹ sư và nhà thầu phải đối mặt với nhiều khó khăn. Việc tổn hao chi phí và thời gian thi công là điều khó tránh khỏi. Công nghệ Generative Design chắc chắn sẽ trở thành một công cụ đắc lực cho ngành xây dựng vì có thể mang đến nhiều lựa chọn về cái nhìn thiết kế tổng thể. Một số trường hợp cụ thể áp dụng Generative Design trong Revit như 3-box machine, tạo mô hình khối đơn giản và tối ưu thiết kế các building, Maximize Window Views, đánh giá chất lượng tầm nhìn ra khung cảnh bên ngoài từ bất kỳ vị trí ngồi nào trong phòng, Workspace Layout, tối ưu vị trí sắp đặt bàn trong phòng dựa trên những tiêu chí ban đầu như chi phí, số lượng và lối đi, Customizable Studies,
chức năng có trong Dynamo, phục vụ nhu cầu cho từng công ty khác nhau. OneGate sẽ đính kèm chi tiết bài viết bên dưới phần mô tả để mọi người tham khảo về công nghệ này nhé. Với người dùng đang sở hữu bộ sản phẩm BDM Collection của Autodesk thì không còn quá xa lạ với bộ đôi phần mềm Inventor và Fusion 360 trong lĩnh vực thiết kế và sản xuất. Phần mềm Inventor làm việc dưới dạng local nên có tính ổn định cao, còn phần mềm Fusion 360 thì làm việc trên cloud nên sẽ phù hợp với các dịch vụ mở rộng. Thay vì thiết kế cụm chi tiết lớn, hai phần mềm này có sự bổ trợ qua lại cho nhau. Hôm nay, OneGate Việt Nam sẽ giới thiệu đến các bạn tính năng Send to Fusion trong Inventor để mở rộng dữ liệu sang phần mềm Fusion. Send to Fusion là tính năng mới nằm trong tab Environment của môi trường bạc, có trong phiên bản Inventor 2022, giúp người dùng kết nối trực tiếp tới Fusion 360 mà không cần cài đặt hoặc thiết lập thêm thông qua Autodesk Desktop Connector. Phần mềm sẽ kết nối tới Fusion Team thông qua tài khoản Autodesk. Tại đây, bạn có thể dễ dàng tải dữ liệu Inventor lên trên cloud của Fusion Team. Sau khi tải dữ liệu lên Fusion Team, bạn có thể sử dụng nhiều tính năng của Fusion như Rendering, sử dụng các tính năng gia công cam trên Fusion, hoặc dịch vụ mô phỏng Generative Design, hoặc chia sẻ dữ liệu cho đối tác khách hàng. Điều đặc biệt ở đây là tính liên kết giữa Fusion 360 và Inventor được thể hiện rõ hơn khi bạn thực hiện các thay đổi từ mô hình Inventor. Khi đó, dữ liệu trên Fusion 360 cũng sẽ được đồng bộ theo. Với số phát sóng lần trước, OneGate có nhắc đến một tính năng nổi bật trong Autodesk Build, đó chính là tính năng Meeting. Để tiếp nối các cập nhật tính năng nổi bật của Autodesk Build, OneGate xin gửi đến các bạn một công cụ cũng không kém phần quan trọng, đó chính là Schedule, hay còn gọi là bảng tiến độ. Trên thực tế, nghiên cứu từ Dot Data and Analytics cho thấy 66% tổng thầu đang gánh thêm chi phí từ việc tăng ca cho ít nhất 3/4 dự án của họ do bị trễ tiến độ. Với 50% trong số dự án đó cần gia hạn ngày kết thúc dự án. Autodesk đã giải quyết bài toán khó này với công cụ Schedule. Hãy cùng OneGate Việt Nam khám phá 4 tính năng của công cụ này nhé. Thứ nhất, lên lịch trình. Người dùng có thể tải lên dữ liệu lịch trình từ phần mềm CPM như Primavera B6, Atta Power Project hoặc Microsoft Project vào Autodesk Build. Các nhóm có thể truy cập ngay vào lịch trình dự án và nhận xét về các hoạt động cụ thể để cập nhật hoặc đề xuất các thay đổi. Thứ hai, tính năng lọc theo các mục có liên quan. Lịch biểu có thể dài hàng nghìn hoạt động và không phải người dùng nào cũng cần xem mọi thứ. Người dùng có thể dùng các tùy chọn tìm kiếm của Schedule để tìm kiếm chính xác những gì đang cần. Thứ ba, kết nối các tài liệu liên quan với Schedule. Các nhóm có thể liên kết liền mạch các thêm chiếu như Submittal, RFA, Asset và nhiều hơn thế nữa. Với Activity Item, cung cấp ngữ cảnh cần thiết giữa hai mục này. Thứ tư, kết nối Schedule và Cost Management. Với việc tích hợp này trong Autodesk Build, các nhóm có thể nhập dữ liệu lịch biểu của mình vào Cost Management để kết nối chi phí với thời gian, cũng như dự báo dòng tiền chính xác hơn. Điều này cho phép các nhóm đạt được lợi nhuận dự án của họ và giảm thiểu rủi ro về tài chính tốt hơn. Sắp tới đây, Autodesk sẽ công bố hơn 35 bản cập nhật sản phẩm mới trên Autodesk Construction Cloud. OneGate Việt Nam sẽ gửi đến các bạn trong những video sau nhé. Ngành công nghiệp khuôn mẫu ngày càng đòi hỏi các tiêu chuẩn chất lượng và yêu cầu cực kỳ cao để các công ty có thể hoạt động trên quy mô toàn cầu trong một thị trường đang phát triển liên tục. Vì vậy, việc thiết kế và chế tạo khuôn cũng theo đó mà cần đáp ứng thêm các yêu cầu gắt gao về thời gian giao hàng, bên cạnh các yêu cầu kỹ thuật như chu kỳ ép ngắn, chất lượng sản phẩm đồng đều. Để có thể đảm bảo được chất lượng của sản phẩm cũng như tốc độ của quy trình gia công sản xuất khuôn, việc tiêu chuẩn hóa các khâu từ thiết kế đến gia công sẽ đóng vai trò rất quan trọng trong vấn đề này ở mỗi công ty. Các giải pháp của Autodesk sẽ hỗ trợ trong việc tính toán thời gian điền đầy cũng như phát hiện sớm được các lỗi trong quá trình ép nhựa, để từ đó đưa ra được những thay đổi và chỉnh sửa phù hợp. Bên cạnh đó là việc tận dụng tối đa máy móc và nguồn lực để gia công các chi tiết khuôn một cách chính xác nhất, nhanh nhất và hiệu quả nhất. Và cuối cùng là việc kiểm soát độ chính xác và chất lượng sản phẩm sau khi gia công với dụng cụ đo và máy CMM để đảm bảo sản phẩm đúng như thiết kế 3D. Trong giải pháp của Autodesk, OneGate Việt Nam xin giới thiệu đến mọi người 3 sản phẩm chính là Morphflow, Power Mill và Power Inspect sẽ giúp được các doanh nghiệp trong tiêu chuẩn hóa quy trình thiết kế khuôn mẫu với khả năng tính toán và phân tích dòng chảy nhựa của Morphflow, khả năng lập trình gia công mạnh mẽ của Power Mill
cũng như đo kiểm chi tiết khuôn ngay trên máy CNC với Power Inspect. Để hiểu rõ hơn về các giải pháp này, các bạn có thể xem qua video và bài viết được đính kèm lên bên dưới phần mô tả nhé. Đập Glen Canyon của Arizona là con đập với nhiệm vụ cung cấp nước và năng lượng để duy trì sự sống cho miền Tây Hoa Kỳ. Con đập này được hoàn thành vào năm 1963 sau nửa thế kỷ phục vụ, cũng như những biến động về thời gian và lưu lượng nước do thời tiết khắc nghiệt đã khiến con đập phải gánh chịu nhiều hậu quả nghiêm trọng. Vì vậy, để có thể đánh giá được tình trạng của con đập cũng như duy trì và bảo vệ nó qua các thế hệ sau, thì Cục Khai hoang do Quốc hội Hoa Kỳ thành lập đã lên kế hoạch để có thể tiến hành chụp các hiện trạng thực tế và dựng mô hình 3D cho con đập này. Và họ đã tìm đến Autodesk để có thể được tư vấn và chọn được các giải pháp phù hợp nhằm hiện thực hóa việc tạo ra một mô hình kỹ thuật số 3D cho đập Glen Canyon. Sau quá trình lựa chọn và thống nhất các phương án, tháng 8 năm 2016, Autodesk và Cục Khai hoang đã chính thức bắt đầu thu thập dữ liệu cho con đập với việc sử dụng các máy quét tia laser và các máy ảnh để ghi lại hình ảnh của con đập. Họ đã thu thập 700 bản web và hàng nghìn bức ảnh và video sau một tuần với 12 giờ làm việc mỗi ngày. Và tất cả đều đã sẵn sàng cho quá trình dựng hình 3D. Để tập hợp tất cả các dữ liệu thô này lại với nhau, nhóm Autodesk đã sử dụng phần mềm Recap Pro để có thể kết nối được tất cả các dữ liệu thành một đối tượng đám mây điểm lớn hơn và toàn diện hơn. Sau đó, họ đưa dữ liệu này vào Revit và kết hợp với dữ liệu 2D kết cũ của con đập để xây dựng thêm các thành phần khác của đập, từ kết cấu thép đến nhà máy phát điện. Và trong giai đoạn cuối cùng của dự án, nhóm đã sử dụng InraWorks và thêm các luồng dữ liệu khác, chẳng hạn như lượng nước được thải ra và lượng điện đang được tạo ra. Điều này sẽ giúp Cục Khai hoang có thể xác định các rủi ro cần phải giải quyết, chẩn đoán và sửa chữa các hư hỏng hiện tại, đồng thời dự đoán và ngăn ngừa các hư hỏng trong tương lai. Và đây là tất cả những gì mình muốn cập nhật và gửi đến các bạn trong video tuần này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo nhé!